Sau đây là quá trình làm việc của phòng dự án để khắc phục lô hàng mới gửi ra. Chúng ta sẽ đi đến bước đầu tiên là bóc lô hàng và kiểm tra xem những cái sản phẩm nào đạt và không đạt. Bên này, bên tay này có 2 thùng, nhất là bên tay phải là lô hàng không đạt và bên tay trái là những lô hàng đạt yêu cầu. Zoom lại để xem. Em sẽ ngồi lên chậm chậm thôi. Vâng, đây có thể thấy rõ rất là lệch về phía tay phải, rõ ràng là lệch rất nhiều. Tỷ lệ trong một thùng chỉ có thể lấy được khoảng 1/10 con. Đây cũng là bộ phận lọc. Trên đây thì cái này đã lọc ra sẵn những con mà không có đèn led. LED không có. Sau quá trình lọc thì sẽ đến quá trình xếp sẵn sản phẩm vào bảng để các anh em tổ chức quan mở lại hộp và sửa lại vị trí của em có thể thấy là cái việc quan trọng nhất của cơ sở này là có một dụng cụ bằng sắt hoặc là thép chịu lực có khả năng đẩy của cái mạch dưới. Và gạt vít rất rõ là phải có một trước, sau đó sẽ lên trên. Trên đây là một số những cái nắp do lực quan quá mạnh thì nó bị thủng, đơn cử xong con ba vít bị thủng luôn sang bên rất nhiều. Sau bộ phận quan sẽ đến bộ phận bắn barcode để lọc lại số liệu. Số liệu trên barcode rất là lộn xộn, thứ tự không đều, đang có thể từ 16.000 sẽ nhảy sang 32.000. Sẽ có một nhân viên ngay sau này đóng sản phẩm vào hộp. Quay lại với khâu sửa chữa. Xem kỹ thao tác của anh. Đặt xuống, định vị ở dưới, sau đó hoàn thiện trên. Bộ phận này tôi vẫn tiếp tục dán tem cho lô hàng mới tiếp theo. Trên đây là toàn bộ quá trình làm việc của phòng dự án để sửa chữa và chuẩn bị xuất hàng cho P-Smart vào ngày Chủ nhật mùng 5 tháng 6 năm 2016. Hết.